与萧炎抢夺丹兽的神秘人竟是顾有清，也遭到了远古傀儡的疯狂攻击。萧炎而萧炎等人则与斗圣火奴爆发大战，是要斩尽来犯之敌。 Lúc này vừa xuất hiện, Hoàng Tuyền yêu thánh trong hình hài Tiêu Viêm nhìn yêu hỏa nói: "Tiểu yêu, lâu rồi không gặp." Thanh âm ông vừa dứt, tất cả mọi người chấn động, kể cả là Tịnh Liên yêu hỏa. Nhìn Tiêu Viêm như vậy, Dược Lão mơ hồ nhớ ra gì đó lẩm bẩm: tại sao Tịnh Liên yêu thánh trong truyền thuyết lại xuất hiện trên người Tiêu Viêm? Đúng rồi, là do tấm bản đồ cổ kia. Ở bên cạnh, Huân Nhi lo lắng hỏi: làm sao bây giờ? Không cần hoảng hốt, hắn đã ra tay giải cứu chúng ta thì chắc rằng hắn cũng không có ý đồ gì xấu. Mục tiêu của hắn chắc là Tịnh Liên yêu hỏa. Tên tiểu tử này làm sao có thể đưa tới Tịnh Liên yêu thánh chứ? Dường như đây chỉ là tàn ảnh. Cùng lúc đó, Tịnh Liên yêu hỏa sau một hồi á khẩu, bây giờ hắn mới sợ hãi lẩm bẩm: Tịnh Liên yêu thánh, làm sao có thể như vậy? Tại sao ngươi vẫn còn sống? Dứt lời, yêu hỏa liền cất tiếng gào thét đau đớn. Thế, yêu thánh trong hình hài Tiêu Viêm đáp: xem ra mấy ngàn năm phong ấn cũng không thể làm giảm đi sự thô bạo của ngươi rồi. Tịnh Liên yêu thánh, ngươi là tên phong ân phụ nghĩa, ta giúp ngươi nhiều như thế, vậy mà ngươi lại phong ấn ta, ngươi bị phản phệ là xứng đáng. Ngươi thô bạo như vậy, ta cũng có trách nhiệm. Lực phá hoại của ngươi quá lớn, nếu để ngươi tùy ý rời đi thì sẽ thành đại nạn. Chỉ là một đạo tàn ảnh thôi mà cũng dám cuồng vọng ở trước mặt ta. Ngươi còn tưởng rằng ngươi là Tịnh Liên yêu thánh năm xưa oai phong một cõi hay sao? Dứt lời, đôi tay yêu hỏa mạnh mẽ biến đổi, hỏa trận lại xoay tròn lên rồi nói: năm xưa, tòa đại trận này là do ngươi tự mình thiết lập. Hôm nay, ta để cho ngươi nếm thử sự lợi hại của nó. Luyện! Tiếng nói vừa dứt, Tịnh Liên yêu hỏa gầm lên một tiếng, chỉ thấy hai cột sáng chứa đựng lực lượng kinh khủng từ trong trận bắn mạnh ra ngoài. Những cột sáng kia giống như sao chổi xẹt qua bầu trời. Tịnh Liên yêu thánh chậm rãi, giơ tay lên khẽ nói: định! Thanh âm bình thản vang lên, hai đạo cột sáng sắp đánh tới kia liền đột nhiên ngừng lại. Đến đây, yêu thánh liền hỏi: luyện tiên cổ trận là do ta sáng chế ra, ngươi làm sao có thể hiểu rõ nó bằng ta được? Thấy thế, Tịnh Liên yêu hỏa không nhịn được, tức giận mắng chửi. Nhưng vừa mắng xong thì hắn hoảng sợ phát hiện ra hắn đang mất dần quyền kiểm soát đại trận. Lúc này, hai cột sáng kia run rẩy kịch liệt, cuối cùng hóa thành tầng tầng lớp lớp ngọn lửa màu trắng sữa từ trong đại trận bắn ra, quay trở lại thân thể Tịnh Liên yêu hỏa. Mất đi quyền khống chế đại trận, ánh mắt của Tịnh Liên yêu hỏa trở nên đỏ rực quát: Tịnh Liên yêu thánh, ta liều mạng với ngươi, yêu hỏa diệt thế! Dứt lời, thân thể Tịnh Liên yêu hỏa nhanh chóng bành trướng, cuối cùng hóa thành ngọn lửa mênh mông bao trùm không gian. Ngay khi Tịnh Liên yêu hỏa đem lực lượng bản thân hoàn toàn bộc phát thì lập tức có một vị bán thánh nổ tung. Trong lúc mọi người còn đang run rẩy thì yêu thánh trong hình hài Tiêu Viêm bất ngờ nhấc tay, đại trận khổng lồ to lớn vạn trượng hóa thành một đóa sen khổng lồ rồi đột nhiên mở ra không gian thông đạo. Làm xong, yêu thánh liền nói: nhanh chóng rời khỏi đây đi. Thanh âm ấy vừa dứt, ngay lập tức tất cả mọi người của các thế lực phát hiện ra lỗ hổng thì mau chóng phóng người vào trong đó để rời khỏi nơi này. Không chậm trễ, Cổ Nam Hải nắm tay Huân Nhi nói: tiểu thư, chúng ta cũng phải đi nhanh thôi, nơi này thật sự quá nguy hiểm. Nghe vậy, Huân Nhi liền hỏi: còn Tiêu Viêm ca ca thì sao? Đáp lại, Dược Lão nói: chúng ta rời khỏi đây thôi, lo lắng cũng vô ích. Tịnh Liên yêu thánh đã mượn thân thể của hắn để hiện thân thì cũng sẽ không hại hắn. Nghe vậy, hàm răng Huân Nhi cạnh cắn đôi môi đỏ mọng, trong mắt có chút do dự. Trong lúc mọi người còn đang chần chờ thì ngọn lửa màu trắng sữa trên không trung càng lúc càng mở rộng, hóa thành một đóa sen màu hồng nhạt khổng lồ, năng lượng kinh người tản ra. Trong tình huống này, không thể nào tiếp tục trì hoãn được nữa. Cổ Nam Hải liền bắt lấy cổ tay Huân Nhi, thân hình chợt lóe lên, lao về phía không gian thông đạo, mà Huân Nhi đang nhìn về phía Tiêu Viêm với ánh mắt lo lắng và lưu luyến. Thấy vậy, Dược Lão và Tử Nhiên cũng quay lại nhìn một cái đầy do dự, rồi mới cắn răng bay nhanh về phía thông đạo. Thế nhưng khi mọi người vừa mới đi vào thông đạo chưa được bao xa, thì bất ngờ Huân Nhi nhìn về phía xa kia rồi nhíu mày. Ngay sau đó, cô nàng liền vung tay thoát khỏi bàn tay của Cổ Nam Hải, rồi bay thẳng về phía không gian thông đạo đang đóng lại kia. Không chậm trễ, Huân Nhi mặc kệ lực hút kinh khủng của không gian thông đạo, cô nàng liền tiến thẳng một mạch về phía Tiêu Viêm. Nhìn thấy nàng như vậy, Cổ Nam Hải cùng toàn bộ thành viên cổ tộc vô cùng lo lắng, trên miệng không ngừng hét lớn gọi Huân Nhi. Còn Huân Nhi trong không gian kia, mặc dù có Kim Đế Phần Thiên Viêm thủ hộ, nhưng nàng vẫn đổ mồ hôi đầm đìa, thân hình đang cố gắng tiến về phía Tiêu Viêm. Cùng lúc đó, chỉ thấy yêu thánh trong hình dáng Tiêu Viêm nhìn yêu hỏa chậm rãi nói: năm đó, thân thể của ngươi tinh thuần như trẻ con, ta mang cho ngươi linh trí, không ngờ ngươi lại đi ngược với suy nghĩ của ta. Ta lớn lên như thế nào là chuyện của ta, ngươi quản quá nhiều rồi. Ta đã làm ngươi biến thành bộ dạng như vậy, thôi thì để cho ta chấm dứt hết thảy đi. Lời yêu thánh vừa dứt, thủ ấn biến ảo, chỉ thấy hai bên đại trận bao phủ thiên địa đột nhiên rơi xuống, tạo thành lồng giam bao phủ lấy yêu hỏa cùng đóa sen khổng lồ ở bên trong. Làm xong, ông quát: ta cho ngươi linh trí cùng trí nhớ, sau khi ta lấy đi, ngươi sẽ trở về với sự trong sáng tinh thuần như lúc đầu ta phát hiện ra ngươi. Tịnh Liên yêu thánh, ngươi là tên khốn kiếp vô tình, ta sẽ không để cho ngươi thực hiện điều đó. Dứt lời, yêu hỏa bùng vẫy, đóa sen dưới chân hắn đột nhiên bạo phát một nguồn năng lượng kinh người. Thấy thế,
Yêu Thánh thở dài nói, năm đó khi gặp đại nạn, ta từng nghĩ tới việc xóa đi trí nhớ của ngươi nhưng không cách nào xuống tay. Để đến bây giờ, hận ý của ngươi càng lúc càng sâu đậm. Dứt lời, thủ ấn biến ảo, đại trận bao phủ yêu hỏa một lần nữa siết chặt lại. Tuy nhiên, ở trong đó, yêu hỏa lại một lần nữa giống trận. Đóa sen ngày càng tỏa ra khí tức kinh người, đánh vào lồng giam. Nhìn hắn, bàn tay Yêu Thánh nhẹ nhàng vung lên, chỉ thấy bên trong lồng giam bắn ra vô số tia lửa, bắn vào yêu hỏa, khiến hắn ta thét lên đau đớn liên tục vùng vẫy. Đến đây, Yêu Thánh mới thì thào nói, Luyện Tiên cổ trận hấp thu mấy ngàn năm năng lượng bùng nổ, ngươi không ngăn được đâu. Tiểu yêu, theo ta thôi. Không có trí nhớ, không có linh trí thì Tịnh Liên yêu hỏa sẽ không có ý thức. Ngươi làm như vậy khác gì lấy mạng ta. Đồ dối trá. Tính tình ngươi thô bạo như vậy, hiện giờ lại có được truyền thừa của ta, nếu để ngươi phá được phong ấn thì chắc chắn là một tai nạn. Chuyện này do ta tạo ra đương nhiên phải do ta chấm dứt. Dứt lời, Yêu Thánh lắc đầu, thủ ấn thay đổi, trong màn lửa kia liên tục bay ra tia lửa xuyên qua thân thể của yêu hỏa đứng trên đóa sen. Bây giờ, yêu hỏa nói sợ hãi, chủ nhân, từ đây về sau ta nhất định sẽ thay đổi. Thanh âm vừa dứt, yêu hỏa vội vàng quỳ xuống cầu xin Tịnh Liên yêu thánh. Nhìn yêu hỏa không ngừng cầu xin tha thứ, hư ảnh yêu thánh chỉ khẽ thở dài, tay áo vung lên, hư ảnh từ trong thân thể Tiêu Viêm chui ra, tiến về phía lồng giam yêu hỏa. Nhìn thấy Tịnh Liên yêu thánh đã rời khỏi thân thể Tiêu Viêm, Huân Nhi vội vàng bé tới giữ lấy hắn, vội vã nói: "Tiêu Viêm ca ca, huynh có sao không?" Nghe vậy, Tiêu Viêm giật mình hỏi: "Sao muội lại không rời đi?" Nói rồi, Tiêu Viêm nắm chặt tay của nàng. Đồng thời lúc đó phía xa, yêu thánh đã tiến tới nhìn yêu hỏa nói: "Tiểu yêu, ta không hận ngươi, mặc dù năm đó ngươi cắn trả lại ta, nhưng cuối cùng ta cũng không oán hận. Cả đời ta không có con cái, không thu đồ đệ, từ đầu đến cuối, ngươi là người thân nhất của ta." Nghe thế, yêu hỏa gầm lên đáp: "Nhưng ta hận ngươi." Dứt lời, cả người huyết vụ nháy mắt bùng nổ, bao phủ Tịnh Liên yêu thánh ăn mòn cả hai người bên trong. Đứng bên ngoài, nhìn thấy cảnh tượng ấy, Tiêu Viêm cùng Huân Nhi cũng phải giật mình sợ hãi. Tuy nhiên, yêu thánh lại rất bình tĩnh nhẹ nhàng nói: "Bộ dáng này rất giống như ngày đó, cùng nhau vĩnh viễn tiêu tán trong thiên địa này đi." Theo âm thanh cực nhẹ của Tịnh Liên yêu thánh truyền ra, hỏa trận khổng lồ trong thiên địa nhanh chóng sụp đổ, cuối cùng hóa thành hai luồng ánh sáng nổ tung giữa không trung. Nhìn vụ nổ hủy thiên diệt địa kia, Tiêu Viêm ôm lấy eo nhỏ của Huân Nhi, cốt dược sau lưng trong nháy mắt mở ra, nhanh chóng lùi ra xa. Nhất thời, gió lốc càn quét cả trời đất, trong biển nham thạch nóng chảy vô cùng vô tận, trực tiếp xuất hiện một vết nứt to lớn hơn 10 vạn trượng. Tận cùng trên bầu trời, khi cuồng bạo năng lượng dần dần tán đi, Tiêu Viêm cùng Huân Nhi cũng hiện thân, hai người liếc nhau một cái, rồi nhanh chóng lao về phía trung tâm của vụ nổ. Nhìn một vùng trống rỗng, Tịnh Liên yêu thánh cùng Tịnh Liên yêu hỏa đều mất đi tung tích. Sau vụ nổ cả hai dường như đã biến thành hư vô. Nhìn một khoảng không trống rỗng, Tiêu Viêm lẩm bẩm: yêu hỏa bản nguyên đâu? Chẳng lẽ ngay cả yêu hỏa bản nguyên cũng bị hủy trong vụ nổ kia sao? Nếu vậy, lần tranh đoạt yêu hỏa này đã tốn công vô ích rồi. Lời hắn vừa dứt, Huân Nhi đột nhiên chỉ tay xuống vùng biển nham thạch nóng chảy ở phía dưới, kinh hỉ hét lên: "Tiêu Viêm ca ca, nhìn kìa!" Nghe vậy, ánh mắt Tiêu Viêm nhìn theo, vừa nhìn qua, hắn giữ người ngây dại. Trên biển nham thạch nóng chảy vô cùng vô tận kia là một đóa hoa sen màu cam nhạt. Nhìn nó, Tiêu Viêm vui sướng nói: "Đó là yêu hỏa bản nguyên, Tịnh Liên yêu hỏa." Đến đây thì hết tập 194 phần 5 đấu phá thương khung. Liệu rằng tập 195 sẽ có gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!